Cách để cười khi chụp ảnh Quy tắc đầu tiên khi cười để chụp ảnh là đừng nói cheese, phô mai, vì khi nói âm y, miệng của bạn sẽ giãn ra, làm cho nụ cười không tự nhiên và tốt nhất bạn nên nói một từ có âm cuối là u như panda, gấu trúc hoặc banana, chuối. Nếu bạn muốn biết thêm thông tin và những bí quyết để tạo nên một nụ cười đẹp, chân thật trước máy ảnh, hãy đọc hướng dẫn sau. Phương pháp 1. Luyện tập cách tạo kiểu một Cười bằng mắt Khi cười để chụp ảnh, lỗi tệ nhất là cười như bị ma bí ngô Jack O'Lantern. Chỉ thấy răng, không thấy mắt. Để nụ cười trông chân thật, bạn phải dùng đôi mắt và tạo ra nụ cười Duchenne. Nụ cười Duchenne thật sự sẽ chân thật tự nhiên vì rất khó để làm cho vùng cơ ở quanh mắt hoạt động chứ khi bạn có điều gì đó để cười thật sự. Xoay gương để nhận ra sự khác biệt. Có phải thấy nét mặt của bạn buồn hơn khi không cười bằng mắt? Khi cười để chụp ảnh, giả vờ như đang cười với người mà bạn yêu thương, mắt bạn sẽ nheo lại theo phản xạ và nụ cười sẽ trông đẹp một cách chân thật. 2. Để lộ răng, không cần phải cười to để lộ cả hàm răng, nhưng để lộ một ít răng khi cười sẽ làm cho khuôn mặt tươi tắn hơn. Chỉ cần để lộ hàm răng phía trên thay vì cười to để lộ hết răng. Nếu bạn thích cười mím môi cũng không sao, nhưng vẻ mặt của bạn sẽ trông nghiêm trọng hơn những người khác trong hình. 3. Tìm góc đẹp nhất của bạn Nhìn thẳng vào máy ảnh và ngước mặt lên không phải là kiểu tôn nét đẹp của hầu hết mọi người. Nó làm lu mờ nét đẹp và khuôn mặt sẽ trông méo mó trong ảnh. Thay vào đó, hãy khoe xương hàm bằng cách hơi nghiêng đầu về một phía. Nếu bạn có góc đẹp, góc mà các nét của bạn đều đẹp thì hướng nó về phía máy ảnh. Mặc dù khoe góc của khuôn mặt sẽ làm cho ảnh trông đẹp hơn, nhưng nếu làm quá thì sẽ trông giả tạo chỉ cần khuôn mặt bạn hơi nghiêng ở một góc trông thật tự nhiên. Nếu có thể, đứng hơi thấp hơn máy ảnh để nó hướng xuống bạn thay vì hướng lên. 4. Đưa mặt ngang tầm với máy ảnh. Nếu bạn cúi mặt xuống, hình dạng của khuôn mặt sẽ bị méo mó. Nếu bạn ngước mặt lên và đưa cầm ra thì trông như bạn đang cố giấu đi phần nọng dưới cầm. Vị trí tự nhiên nhất cho khuôn mặt là giữ cho nó ngang với máy ảnh như là bạn chuẩn bị trò chuyện với nó. 5. Nói một từ có âm cuối là U. Thợ chụp ảnh thường hay nhắc nhở người được chụp ảnh nói cheese, nhưng nó thường tạo ra những bức ảnh xến vì hai lý do. Đầu tiên, âm Y làm cho miệng giãn ra một cách không tự nhiên, nụ cười trông giả tạo. Thứ hai, nụ cười của bạn không chân thật trừ khi bạn thật sự vui và khi bị bắt nói chi thì những người trên 8 tuổi thường cảm thấy khó chịu. Vậy giải pháp là gì? Nghĩ về thứ gì đó mà bạn thích và có âm cuối là U. Nói âm U làm cho môi tạo ra nụ cười tự nhiên. Ngoài ra, nghĩ về thứ mà bạn thích cũng giúp cho nụ cười được tự nhiên. Thực hiện cả hai việc cùng một lúc sẽ giúp bạn tạo ra biểu cảm đẹp nhất. Ví dụ, nếu bạn quý một người tên Aliza, hãy nghĩ về người ấy và đọc tên của họ khi cười để chụp ảnh bất kỳ người nào, nơi trốn hoặc sự việc đều hiệu quả, chỉ cần nó làm bạn nở nụ cười trên khuôn mặt mỗi khi nghĩ về nó. Phương pháp 2 làm cho nụ cười tươi tắn. Một, chăm sóc tốt cho răng miệng. Nụ cười đẹp được hình thành từ cảm giác tự tin về vẻ ngoài của bạn. Nếu răng bạn không sạch thì bạn sẽ không muốn để cho tất cả mọi người thấy nó. Nên nhớ chải răng và dùng chỉ nha khoa để làm sạch răng và cạo vôi răng thường xuyên để răng trắng sáng và đẹp. 2. Làm răng trắng sáng bằng phương pháp làm trắng răng. Nếu răng của bạn có màu vàng hoặc biến màu, thì khi làm trắng răng sẽ giúp bạn cười tự tin hơn. Không cần thiết phải chọn phương pháp trắng răng đắt tiền. Bạn có thể làm răng trắng sáng chỉ trong vài phút bằng phương pháp làm trắng răng tự nhiên. Sau đây là cách thực hiện. Làm sạch răng với hydrogen peroxide. Đây là chất tẩy răng trắng tự nhiên, an toàn giúp làm cho răng trắng sáng. Chảy răng với muối nở cho một ít muối nở vào bàn chải đánh răng hoặc làm hỗn hợp sệt với muối nở và nước rồi chải răng. Tuy nhiên, đừng thực hiện thường xuyên vì nó sẽ tẩy sạch lớp men răng. 3. Tô màu son giúp cho răng trắng như ngọc trai. Một số màu son giúp cho răng trông bớt xỉn màu và làm cho răng trông trắng sáng hơn. Bạn có thể tô điểm thêm cho nụ cười bằng cách tô một trong những màu son này trước khi chụp ảnh. Màu đỏ đậm. Màu này tương phản với răng làm cho răng nổi bật màu có tông nền xanh biển. Chúng làm giảm độ vàng của răng. Tránh son có tông màu cam và vàng. Những màu này làm cho răng vàng và khiến cho nụ cười mờ nhạt. 4. Dưỡng ẩm cho môi. Cười với đôi môi khô hoặc bong chóc có thể làm bạn e dè và kết quả là bức ảnh sẽ không đẹp. Hãy tẩy tế bào chết cho môi bằng sản phẩm tẩy tế bào chết cho da mặt và bôi son dưỡng hoặc son bóng để môi luôn trong tình trạng tốt, khi cười bạn sẽ không cần phải lo lắng về môi. 5. Trang điểm để tạo khối cho nụ cười, đánh phấn nền, phấn má và phấn phủ bronzer sẽ tạo ra sự tương phản với nụ cười và làm cho nó nổi bật hơn. Chọn màu phấn trang điểm phù hợp với da của bạn, răng sẽ trông trắng hơn nhưng bạn phải cẩn thận khi dùng phấn trang điểm màu tối làm bạn trông như có làn da rám nắng. 6. Tự tin với những gì bạn có, cười không phải để trông hoàn hảo mà để trở nên vui vẻ và tự tin. Gương mặt của bạn sẽ đẹp hơn nếu bạn thể hiện được sự tự tin và thư thái. Lo lắng quá nhiều về vẻ ngoài sẽ lộ ra trên khuôn mặt bạn và bạn sẽ trông căng thẳng hoặc khó chịu trong ảnh. Nên nhớ hãy thư giãn, nghĩ về điều gì đó vui vẻ và bạn sẽ có được một bức ảnh đẹp. Phương pháp 3: xử lý tình huống khó. 1. Tập chiếc gương. Nếu bạn sắp đến một sự kiện có chụp ảnh và bạn lo lắng về việc thể hiện cứng đơ trong ảnh, hãy dành thời gian để tập cười trước, nhìn vào gương, tìm góc đẹp nhất của bạn và số lượng răng mà bạn nên để lộ ra. Đừng quên cười bằng mắt. Khi tìm được nụ cười mà bạn thích, chú ý cảm giác ở khuôn mặt để bạn có thể làm lại một cách thoải mái. 2 cảm nhận cảm giác khi cười thật sự. Nếu bạn lo lắng biểu cảm trên khuôn mặt khi chụp ảnh thường trông giả tạo, hãy chú ý đến cảm giác của bạn mỗi khi cười thật sự, như khi ai đó làm bạn cười to hoặc vở hài kịch yêu thích làm bạn cười sảng khoái. Hãy đặt những câu hỏi sau cho bản thân để giúp bạn nhớ về cảm giác khi cười thật sự. Cảm giác gì ở trong đầu bạn khi bạn cười thật sự? Thử tạo ra cảm giác đó khi bạn đứng trước máy ảnh. Góc nào làm cho khuôn mặt bạn tự nhiên nhất? Nếu có thể, hãy nhìn vào gương trước khi tắt nụ cười và ghi chú trong đầu về nụ cười chân thật của bạn. Khi chụp ảnh, cố gắng tạo ra góc mặt giúp bạn có nụ cười đẹp nhất. 3. Nháy mắt trước khi cười. Nếu mắt bạn thường hơi nhắm lại khi chụp ảnh, hãy thử một mẹo nhỏ giúp mắt mở to và tỉnh táo. Trước khi chụp ảnh, hãy nháy mắt khoảng 1 hoặc 2 phút, sau đó mở mắt ra và cười. Bạn sẽ ít nháy mắt hơn khi đèn máy ảnh sáng lên. 4. Làm ướt răng trước khi cười. Nếu răng của bạn hơi xịt màu, bạn có thể khắc phục nhanh mà không cần chuẩn bị gì. Trước khi cười, cho lưỡi lướt qua hàm răng để làm ướt răng. Răng hơi bóng sẽ trắng sáng hơn răng bị khô. Son bóng sẽ làm cho răng trông bớt xịt màu. Một số chuyên gia trang điểm khuyên nên bôi một ít Vaseline lên mặt trước của răng để răng bóng mướt trong suốt quá trình chụp ảnh. 5. Đừng nghĩ quá nhiều về vẻ ngoài của bạn. Nếu bạn lo lắng về vẻ ngoài thì cảm giác tiêu cực sẽ thể hiện trong nụ cười của bạn. Bạn sẽ trông căng thẳng và gượng ép thay vì trông tự nhiên và vui vẻ. Lần sau khi đứng trước máy ảnh, hãy phất lờ lời nhắc nhở nói chi của thợ chụp ảnh và đi đến nơi hạnh phúc của bạn. Thay vì lo lắng khuôn mặt của bạn sẽ trông khác thường, hãy nghĩ về thứ gì đó làm bạn bật cười. Cảm giác tích cực sẽ lan tỏa và làm cho nụ cười tươi tắn hơn lời khuyên hãy thư giãn bức ảnh không thể lưu giữ nụ cười thật sự nếu bạn trông cứng đơ và trang nghiêm hãy nghĩ về thứ gì đó vui vẻ làm bạn cười những thứ bạn cần bản thân bạn thợ chụp ảnh hoặc người nào đó chụp ảnh cho bạn